Xin chào tất cả anh em nhé. Hôm nay em sẽ giới thiệu cho anh em một con đẩy mới về, con đẩy Martin La650. Con này 20 sò đại, công suất là 1400W, có thể kéo được 2 đôi loa full này em nhé. Ngoại hình thì Martin thì không bao giờ phải chê rồi, đẹp nhất trong các dòng đẩy luôn, đẹp hơn mấy con LGUYIN La650 luôn. Đẹp thật đấy. Kết hợp là vang LGUYIN FX30 Plus và loa BMB 5000C, loa full, loa bán chạy nhất bên em đây. Ok. Làm tim em buồn phiền, tại sao lâu nay vẫn đã dần, chỉ biết không cười vậy thôi. Nếu em là em muốn kết thúc nhưng em phải đau lòng. Anh đi vào sâu tim em, xiết trên yêu thương ở đây sẽ còn mãi nơi này. Hình dung một người thay đó, anh yêu vội thế. Thật sự là nó nhìn nó đẹp, nó khỏe. Bộ combo này nhìn vừa đẹp vừa khỏe, đánh bạc chắc, uy lực. Nhưng mà không phải khen đâu, nhưng mà nhìn cái con đẩy đẹp thật đấy. Anh em nhớ đăng ký kênh giúp em nhé.